Xin chào tất cả anh chị và các bạn. Và ngày hôm nay thì chúng ta lại gặp lại nhau trong phần review của cuốn sách Quảng cáo không nói láo. Vâng, hôm qua thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu về những phần rất là ý nghĩa cũng như là rất là giá trị đối với những người làm marketing và truyền thông như chúng ta rồi. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục cùng nhau tìm hiểu về cuốn sách này, về nội dung đó là không có cái gì là miễn phí, không có cái gì là free cả. Ngày hôm qua thì chúng ta vừa cùng nhau nói chuyện về cái sự sáng tạo có cái ý nghĩa quan trọng như thế nào trong việc làm quảng cáo. Thì hôm nay chúng ta biết được rằng những cái sự sáng tạo đó tạo ra sự hiệu quả, và những cái sự sáng tạo đó có giá trị rất lớn lao. Chính vì vậy khi mà chúng ta làm ra được những cái giá trị như thế rồi thì không có nghĩa lý gì mà chúng ta lại làm nó free cả, đúng không? Và chính vì như vậy nên chúng ta cần phải làm cho những cái quảng cáo của chúng ta giá trị hơn nữa, có ý nghĩa hơn nữa và được lan truyền nhiều hơn nữa. Và sau khi mà mình đọc trong cái chương sách này thì mình có thể tóm tắt được lại thành một vài cái ý mà chúng ta sẽ cùng nhau ghi nhớ, cũng như là có thể ứng dụng được vào trong thực tế như thế nào. Và cái điều đầu tiên mà chúng ta cần phải ghi nhớ sau khi mà chúng ta đọc xong cái chương sách này, đó là quảng cáo muốn nó lan truyền thì cần phải có lý do. Và nếu như mà muốn nó được lan truyền có lý do đó có thể là nó đẹp, nó hay, hay là nó có chứa một cái tư tưởng nào đó rất là lớn lao. Đó là cái thứ nhất. Hay là với cái thứ hai, nội dung của quảng cáo cũng như là nội dung của sản phẩm nó cũng giống như một cái sản phẩm bất kỳ của mình vậy. Khi mà mình chăm chút cho cái sản phẩm của mình chất lượng như thế nào, có giá trị với người dùng ra sao, thì mình cũng cần phải chăm chút từng ly từng tí một cho cái quảng cáo của mình như vậy. Cái điều này thì sẽ làm cho cái sản phẩm của mình có được cái sự cạnh tranh so với đối thủ. Và khi mà quảng cáo nó cũng là một sản phẩm như thế thì nó cũng cần phải có cái sự cạnh tranh, nó cũng cần phải phân phối và nó cũng cần phải quảng bá để cho những người xem, người tiêu dùng, người tiêu dùng có thể tiếp cận được đến cái quảng cáo của chúng ta và biết được cái thông điệp truyền thông của chúng ta qua cái quảng cáo đó là cái gì. Và tiếp theo thì chúng ta cần phải làm một cái nội dung nào đó nó chất lượng hơn. Bởi vì trên thị trường hiện nay thì đang càng ngày càng có thêm nhiều những cái người làm nội dung, làm video, làm quảng cáo, TVC cũng như làm content, vân vân, nghĩa là làm bất cứ cái nội dung quảng cáo nào á, họ làm tốt hơn chúng ta rất nhiều. Tuy nhiên thì thay vì là cố gắng tạo ra những cái sản phẩm sáng tạo hơn, mang cái tính cạnh tranh nhiều hơn với những cái sản phẩm đó, thì tại sao chúng ta lại không kết hợp cùng với những người đang làm tốt những cái nội dung như vậy rồi để cùng nhau có thể đưa ra được những cái sản phẩm, những cái quảng cáo có giá trị lớn lao cũng như có thể lan truyền được, có lợi cho cả đôi bên, đúng không ạ? Và tiếp theo nữa thì quảng cáo nó sẽ không miễn phí. Muốn sáng tạo một cách hiệu quả, muốn quảng cáo có thể đem lại được cái hiệu quả cao nhất thì chúng ta cần phải đầu tư cho nó, và đây là một điều cần thiết. Và quảng cáo thì sẽ có rất là nó cũng khá là cạnh tranh, và quảng cáo thì chúng ta cần phải đầu tư nhiều hơn. Chúng ta cần phải đầu tư nhiều hơn cho quảng cáo, bởi vì những cái thương hiệu mạnh, thương hiệu càng mạnh thì họ càng đầu tư cho quảng cáo càng nhiều. Và từ đó thì chúng ta cần phải hiểu được rằng là chúng ta đầu tư cho quảng cáo cũng giống như cái việc là chúng ta đầu tư cho bất cứ một cái dự án nào đó, chúng ta đầu tư cho bất cứ một cái sản phẩm hay một cái dịch vụ nào đó, từ đó sẽ khiến cho cái quảng cáo của chúng ta trở nên hiệu quả, đem lại được những cái giá trị, những cái ý nghĩa lớn lao hơn. Ok, và đó là tất cả những cái nội dung mà chúng ta cùng nhau đọc được trong cuốn sách Quảng cáo không nói láo ngày hôm nay. Và để biết được là chúng ta có thể ứng dụng được vào trong thực tế những gì từ cái phần lý thuyết đó, thì chúng ta sẽ cùng nhau đặt ra một vài câu hỏi nho nhỏ. Khi mà chúng ta trả lời những cái câu hỏi đó nghĩa là chúng ta đang ứng dụng cái phần lý thuyết mà chúng ta học được vào trong thực tế nhé. Thứ nhất đó là hãy xác định xem đâu là cái điều, đâu là cái tư tưởng mà chúng ta muốn truyền đạt qua cái quảng cáo của chúng ta, để giúp cho khách hàng có thể chia sẻ những cái quảng cáo đó. Cái thứ hai nữa đó là ai là người mà chúng ta muốn hợp tác cùng để làm quảng cáo. Và cái điều thứ ba là hãy xác định rõ ràng cụ thể và chi tiết 4P của chúng ta là gì. Bởi vì 4P thì chúng ta không còn lạ lẫm gì so với thường ngày nữa, nó rất là rõ ràng, rất là cụ thể và quá là quen thuộc rồi, nên mình sẽ không giải thích vấn đề này nữa. Nhưng chúng
ta hãy một lần nữa nhìn nhận lại, một lần nữa ghi ra rõ ràng chi tiết của cây là của mình đang là gì, và từ đó chúng ta xác định vị được cái sản phẩm và thương hiệu của chúng ta đang ở đâu và làm những cái quảng cáo hiệu quả. Ok, đó tất cả những cái nội dung mà chúng ta cùng nhau đọc được trong cuốn sách Quảng cáo không nói láo ngày hôm nay. Và cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe video review chia sẻ của mình ngày hôm nay. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong video chia sẻ ngày hôm mai nhé. Bye bye.